Hoàng phủ tiên sinh, về rồi à? Hỏi đi. Dương viên ngoại có ở đây không? Ông bị ám sát ở đâu? Trong sân. Dùng gì để giết? Rìu. Cắt thi thể của ông ở đâu? Rừng. Ai giết? Què. Ông đáng chết. Chính là tôi làm. Thì ra là cậu à? Dương viên ngoại, ông đáng chết. Đáng chết. Dương viên ngoại. Thanh tra trưởng lợi hại quá, còn biết thông linh. Cười cái gì hai mặt? Thanh tra trưởng. Thanh tra trưởng. Làm cái gì? Đang phá án. Không phải phá xong rồi à? Người có chuyện gì? Đúng rồi, đây là thư mà ông chủ Đồng phái người đưa tới. Ông chủ Đồng, xem ra lại là vụ án của Mạc Liên Nghi. Cả dân quốc đều đang nghị luận. Vụ án này có thể phá không? Ra ngoài. Nhà hát Long Thịnh không phải bị dở rồi sao? Có kịch không? Vốn là có. Cảm ơn ông chủ. Xin chào, ông là Mãn Thiên Phi. Mời. Nơi này sao lại treo nhiều mặt như vậy? Lần trước triển lãm mặt nạ còn chưa thu dọn. Chủ tiệm này cho hai mẹ con ở cùng phòng với tôi. Nửa đêm, người mẹ đó đem cô con gái lớn xinh trắng như hoa đưa tới trên giường của tôi, dọa tôi giật mình. Sau này nói nhà người ta không có tiền, đáng thương lắm, giúp đỡ thôi. Nói thật đó, hôm đó mệt thật. Sau đó giúp người là niềm vui mà. Tạ Thư Thành, nghe nghiện rồi à? Tài liệu là tài liệu trong cuộc sống mà. Đều là ông chủ Đồng mời tới à? Chào ông chủ Bào. Gặp được ông thì tốt rồi. Chột dạ, thận hư. Đầu ta đâu. Đùa rồi. Ngũ Tử. Chào thanh tra trưởng. Ngồi. Vẫn đẹp trai như cũ. Đẹp trai có tác dụng gì? Không thể thành tiền để dùng. Gương mặt này của cậu tôi cầm giúp ông nha. Ông chủ Đồng này đem cả nha hoàn nhà mình tới à? Cô tên là Liễu gì chứ? Dương Ngọc Nhi. Cảm ơn. Tiểu Ngũ, sao tôi lại nghe nói cậu tới chỗ Kim công tử? Thanh sơn bất cãi, lục thủy trường lưu mà. Ông chủ Đồng không bạc với cậu, ông chủ Đồng không bạc với tôi. Nhưng mà Kim công tử với tôi còn hơn ông ta gấp 3. Cậu từ đâu mà là đệ nhất cao thủ Thành Sửu?
mà là đệ nhất kế toán thành Sửu thì đúng hơn. Chẳng qua lúc thanh toán, tôi cũng không biết mình thứ mấy. Nhân lúc cha tôi sinh bệnh, nhường anh vài chiêu anh đã thành đệ nhất à? Hôm nay tôi cũng cho mọi người nhìn. Yên tâm, không ai trả tiền, tôi sẽ không ra tay. Ông chủ Đồng đâu? Gọi tôi tới không phải là để uống trà chứ. Ông chủ Đồng sao lại gọi cậu tới? Của các người đâu? Tôi có. Trên thư nói bảo tôi trước 8 giờ tới Long Thịnh. Nhưng các người ai cũng có một lá thư như vậy. Tôi cảm thấy như này nó... Ông đi không quà, vẫn là đưa thư này. Tôi nhận được ở nhà. Trưa hôm nay tôi nhận được cái này. Đây là để tôi đụng mặt với mấy kẻ tình nghi các người. Không đúng, thiếu Long Bang chủ. Đi đây. Chúng ta cũng đi. Các vị xin dừng bước, tránh ra. Ông chủ Đồng bảo tôi nói với các vị, anh chờ thêm 1 phút thì cho thêm 1 đồng đại dương. Ông chủ Đồng. Ông chủ Đồng đâu? Tôi không rảnh chơi với các người. Du Mặt Trổ còn chờ tôi. Bình tĩnh chớ vội. Đánh mặt chưa cái. Đánh người, không đánh gãy chân Du Mặt Trổ. Hắn còn tưởng thành tử Sửu này là ông trời che. Vậy thì ai che? Thanh Long Bang ta và cha ngươi Hồ Đại Hiệp cùng che. Họ Đồng kia, ra đây. Đây là hát cái gì vậy? Nhân quả tuần hoàn, tự có định số. Xem ra tôi và các vị đã định sẵn có kiếp nạn này. Thành thật xin lỗi. Tôi và Tư Nguyệt bị người ta bắt làm con tin. Tôi đã bị bắt, gửi thư cho các vị. Đằng sau, ra đây coi. Dân tiểu thư, ông chủ Đồng, hai vị không sao chứ? Đầu đuôi trước mắt tôi không thể nói rõ. Ông chủ Đồng, bây giờ là 8 giờ 10. Chờ ông 10 phút. 10 đồng đại dương. Không sai chứ? Không sai nổi. Long Bang chủ, ông chủ Bảo, ông chủ Đồng, ông đúng thật là có gì tốt đều nhớ tới lão ca ca. Cảm ơn mọi người nhớ tới. Muốn quên cũng không quên nổi ông chủ Bào. Ngọc Nhi, ngồi đi. Tôi đứng là được rồi. Nào, ngồi đi. Ngồi đi. Người ta hôm nay mời cô tới không phải làm nha hoàn. Vậy thì là cái gì? Tình nghi giết người. Ngồi đi. Người tới đủ rồi. Các vị, tại hạ họ Phong, tên có một chữ Tử. Phong tử. Đúng vậy. Các người rốt cuộc làm cái gì vậy? Đã từng nghe 18 án mạng của hội bọ cạp chứ? Tôi làm đó. Nào, đại tẩu. Ghét quá.
Nói với họ rồi, phải nghe lời. Phải nghe lời. Cứ không nghe. Phong Tử huynh đệ, xin hỏi tối nay cách tiếng súng đó đã 7 ngày rồi. Án giết danh linh đó rúng động dân quốc. Cảnh sát vẫn không có tiến triển. Ông chủ Đồng lại mời đại thần thám là ông, cũng không có manh mối. Tôi thì thích nghe cô ấy hát. Chút yêu thích này cũng bị cắt đứt. Không nói nổi. Hung thủ chính ở trong số các người. Dám hỏi một chút, ý của ngươi là tìm hung thủ? Thanh tra trưởng, trước 12 giờ đêm tìm ra hung thủ cho tôi. Tìm không ra, tôi sẽ đem tất cả các người giết sạch. Hỏi tiếp một câu. Phong Tử huynh đệ, cậu xem, tôi đây phá án. Cậu không phải là giết tôi cùng với bọn họ chứ? Đương nhiên là không. Giết ông trước. Hiểu rồi. Chết một mình. Các vị, rất có thể tôi đi trước một bước nha. Ông phá án đi thì không cần phải đi nữa. 32 năm trước, một đám người đeo mặt nạ cướp hàng hộ tống của nhà chúng tôi. Cha tôi dùng một khẩu súng giết họ sạch sẽ. Hôm nay tôi nói ở đây, dám động vào một sợi tóc của tôi, các người ai cũng đừng mong sống. Bớt giận. Cô ấy chỉ đùa thôi. Ý là giao súng cho cậu đó. Thu súng. Súng trên người tôi. Tiểu Ngũ huynh đệ, dựa vào mấy con tôm con cá này có thể cản được cậu sao? Họ không cản được tôi. Nhưng tôi là ông chủ Đồng mời tới, phải xem ông chủ Đồng có giữ không. Cho hắn. Vậy chúng ta quyết định 1 phút 1 đồng đại dương. Cẩn thận nha, đừng nổ đó. Cậu không dám nổ súng. Tiếng súng vang lên, huynh đệ của tôi sẽ xông vào. Nếu là tiếng súng của tôi đè dưới tiếng trống thì sao? Cậu thử xem. Tới đi, thử xem. Khủng khiếp chứ. Giết người. Giết người. Giết người rồi. Giết người rồi. Nhanh. Nhanh xem chết chưa. Long Ban chủ. Long Ban chủ, ông chết chưa? Nói câu coi. Xin lỗi nha, tôi quên mất. Người chết thì không nói được. Chết thật rồi à? Hắn chơi thật đó. Hắn điên thật rồi. Các người có phải cảm thấy ta quá điên cuồng? Không có đâu. Đây chỉ là mới bắt đầu thôi. Đem 2 miếng thịt thối này đi đi. Lát nữa còn phải hát thêm một màn nữa. Còn ai muốn chơi không? Tôi tuyên bố
Nhà hát Long Thịnh tối nay đương nhiên là để Phong Tử huynh đệ làm đầu bài. Cậu nói diễn thế nào, chúng ta sẽ diễn thế đấy. Chỉ còn không tới 4 giờ nữa. Bắt đầu đi. Các vị, tối hôm vụ án xảy ra, Đồng Phủ tổng cộng có 57 người. Tầng 1 có 45 người, tầng 2 có 4 người. Lúc tiếng súng vang lên là 7 giờ 26 phút. Họ có thể chứng minh cho nhau đều không phải là hung thủ. Hung thủ chỉ có thể trong 8 người này. Ông chủ Đồng, Dân tiểu thư, ông chủ Bào, Hạ tiên sinh, Hồ tiểu thư, Tiểu Ngũ, Ngọc Nhi. Long ban chủ. Không thể là cái... Có ai ở ngoài sao? Người tham gia yến tiệc tôi đều nhìn qua, không có gương mặt lạ. Hơn nữa tường dây của động phủ rất cao, lại có người canh. Cảnh sát cũng không phát hiện ra dấu vết leo tường. Vậy tôi muốn hỏi một chút, 8 người của ông từ đâu tới? Không phải là một người chết sao? Lỡ đâu hắn là hung thủ thì sao? Không phải chứ. Long ban chủ không phải là bạn cũ của Mạc tiểu thư sao? Im miệng. Thật ngại quá. Đúng vậy, một trong những người bạn cũ. Còn dám nói? Bớt nói 2 câu đi. Để ý súng. Phong Tử huynh đệ, chúng ta là phá án mà, vẫn còn đang điều tra. Chúng tôi muốn tìm ra hung thủ giết người, mà không phải đi giết người. Hy vọng mọi người phối hợp. Phong Tử huynh đệ vừa nói rồi, trước 12 giờ hung thủ ở lại, những người khác về nhà. Như vậy thì tốt rồi. Ông chủ Đồng, có thể dùng hậu đài không? Ông chủ Bào đem quà lục hí bang bán cho tôi, cũng là đem khế ước của Mạc Liên Nghi cho tôi. Liên Nghi là khôn linh đại dương hàng đầu, được người hâm mộ thành Tử Sửu lựa chọn. Cô ấy có thể chuyển tới Long Thịnh của tôi làm, coi như là vinh hạnh lớn của tôi. Đương nhiên tôi muốn mời những người danh tiếng ở Tử Sửu một lần. Tối đó 7 giờ, trừ Kim công tử, những khách khác đều tới. Ông có thể tới, thực sự tôi rất vui. Thực sự cảm ơn ông chủ Bào. Khách khí rồi, là ông thành toàn cho tôi. Hồ đại hiệp, Hồ tiểu thư, hoan nghênh hoan nghênh. Chúc mừng chúc mừng. Chúc mừng ông chủ Đồng. Hồ đại hiệp, ông Cát Tường, nhờ phúc của ông. Ông chủ Chung, Tạ tiên sinh văn chương hay. Quá khen quá khen. Long ban chủ, Long ban chủ, chào ông chủ Đồng, ông đại giá quan lâm. Tôi là Bồng Tất Sinh. Long ban chủ nói muốn nói chuyện riêng với tôi. Tôi bảo ông ấy chờ trong Phật đường. Đưa Long ban chủ đi Phật đường đi. Dạ, Long ban chủ mời. Bảy giờ 10, tôi mời Liên Nghi ra. Các vị khách quý, tiếp theo đây chúng ta mời Mạc Liên Nghi tiểu thư. Các vị bạn bè khách quý, tiểu nữ Liên Nghi bất tài thỉnh an các vị. Lần này chuyển tới Long Thịnh với Liên Nghi mà nói là một bắt đầu mới. Ở đây Liên Nghi phải cảm ơn ông chủ Bào trước đó đã chăm sóc. Có câu này của cô, Bào mổ thấy đủ rồi. Đúng vậy, đúng vậy. Đệ nhất khôn linh đại dương này đều có thể đè lên đầu người thứ hai là tôi tới rồi. Tối đó tôi không mời Tư Nguyệt, quấy không mời mà tới. Sau này vẫn là mong ông cho tôi một chút cơm thừa. Tư Nguyệt, sao cô lại tới đây? Làm sao? Thứ nhất vừa tới, thứ hai là tôi lại không thể lên à?
Không cho tôi diễn ngu cơ, còn không thể diễn nha hoàn sao? Ông chủ Đồng, ông cũng bá đạo quá đó. Ngu cơ vĩnh viễn là chị diễn tốt nhất. Câu này chăm đủ mạnh đó. Vậy ngu cơ tôi có phải nên sớm tự dẫn mà chết không? Tư Nguyệt, hôm nay cô có thể. Không thể. Đồng Hoài Tử, đồ vong ân phụ nghĩa nhà ông. Nhiều năm như vậy, mưa gió tôi đều theo ông. Tư Nguyệt à, được rồi. Nào, chúng ta vào thư phòng nói chuyện. Đi nào. Tiểu Ngũ, đưa mặt tiểu thư tới sân sau ngồi đi. Xin lỗi nha các vị. Tư Nguyệt, đừng làm loạn nữa. Đừng chạm vào em. Anh nói xem, anh cùng với mặt Liên Nghi đó đã lên giường chưa? Có nụ hoa chớm nở kia, liền không cần thứ tàn hoa bại liễu như em chứ gì. Tư Nguyệt, nhiều năm như vậy em còn không hiểu anh sao? Anh cảm thấy chúng ta không thể nói tiếp nữa. Em bình tĩnh lại đi. Các vị chê cười rồi. Tư Nguyệt quấy hơi giận dỗi. Lát nữa là được. Tôi tạm thời nghỉ một chút. Chúng ta 7 giờ rưỡi đúng giờ khai tịch. Ông chủ Đồng không sao chứ? Khiến dân tiểu thư bị thương rồi à? Ai có dầu dạn qua không? Nghe Hồ Đại Hiệp nói ông bị ngã một cái, tâm phiền ý loạn, không cẩn thận trật chân. Mấy câu cuối cùng mà mặt Liên Nghi nói khi còn sống là nói với cậu. Xin hỏi cô ấy nói gì? Tôi qua gọi cô ấy. Mặt tiểu thư, đi với tôi. Nơi này nguy hiểm. Nguy hiểm? Nhanh, chúng ta vào trong đi. Anh chờ đã, tôi lấy đồ. Là ai nói với cậu mặt tiểu thư có nguy hiểm? Tôi nói rồi. Tạ Thư Thành, Tạ tiên sinh tại sao lại biết? Ông chủ Đồng nói diễn hí 7 giờ rưỡi sẽ bắt đầu. Tôi thấy thời gian còn kịp, tôi đã đi vệ sinh. Không biết từ lúc nào trong túi của tôi lại có thêm một tờ giấy gói điểm tâm. Tôi mở ra xem, bên trên viết có người muốn hại mặt Liên Nghi, xin thông báo cho cô ấy tới nơi an toàn. Nhanh chóng. Sao anh lại đi nói với Trần Tiểu Ngũ mà không nói cho mặt Liên Nghi? Lúc tôi từ nhà vệ sinh đi ra, đúng lúc đụng phải Tiểu Ngũ. Tôi đã nói với cậu ấy. Tiểu Ngũ, cậu xem cái này. Tôi sẽ lên nói với ông chủ Đồng. Không cần, để ông chủ Đồng nghỉ ngơi. Cậu bây giờ nhanh chóng đón mặt tiểu thư về phòng khách. Tiểu Ngũ, cậu đi trước đi, lát nữa tôi theo sau. Tôi cảm thấy mình cậu ấy là đủ rồi. Liền ở bên ngoài phòng kính. Giấy bọc điểm tâm từ đâu mà ra? Tôi cũng không biết nữa. Tôi rất tò mò. Hai vị nghĩ mà xem. Anh nói xem có phải là ai đó đã lén bỏ vào túi của tôi không? Tự anh có tin không? Tôi không có nói dối. Chữ trên tờ giấy đó là mặt tiểu thư đã viết. Mặt Liên Nghi tự nhắc mình cô ấy có nguy hiểm mà. Tôi muốn đi qua xem mặt tiểu thư. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng đóng cửa sổ. Đóng rất vội. Từ bên phải đằng sau truyền tới. Chỗ đó chỉ có 2 căn phòng. Tầng 2 là thư phòng của ông chủ Đồng. Tầng 1 là Phật đường. Tôi thấy Long Ban chủ ở Phật đường, cho nên tôi vội chạy về. Chỗ đó có người. Ở đâu vậy? Bóng cây.
Giết người rồi. Giết người rồi. Mặt tiểu thư chết rồi. Không hay rồi. Giết người rồi. Tầng 1 gần sân sau có 6 phòng. Ở phía tây là phòng kính, phía đông là phòng Phật đường. Căn phòng lớn có cửa sổ ở sân sau có 4 phòng. Một là phòng vệ sinh nam, một là phòng vệ sinh nữ. Còn 2 phòng làm gì? Là phòng tạp vụ. Bình thường đều khóa, không có ai. Cửa sổ cũng khóa chặt, không mở được. Còn có cửa sổ của Phật đường cũng khóa hết. Cửa sổ Phật đường cũng khóa hết. Ông chủ đồng mời tiên sinh qua xem phong thủy, nói Phật đường không nên có cửa sổ. Nếu như không ai đóng cửa sổ Phật đường, vậy thì chính là cửa sổ Phật đường có người từng đóng. Lúc tiếng súng vang lên, Dân tiểu thư đang làm gì? Khóc. Cô hận Mạc Liên Nghi. Cô giết cô ấy. Mấy người nói nếu như hung thủ chọn đẹp nhất, tôi có thể là thứ nhất không? Tôi sẽ bầu cho cô một phiếu. Vậy tôi làm sao giết cô ta? Phòng ở tầng 2, cửa sổ trong góc. Thanh tra trưởng, cho dù não ông không quá tốt, ông cũng không cho rằng súng sẽ bắn góc lệch được đó chứ. Cái này quá đáng rồi đó Phong tử huynh đệ. Cô đang sỉ nhục tôi sao? Cô tôn trọng tôi chút có được không? Không cần tôn trọng ông ta, tôn trọng nó là được rồi. Hỏi. Cái đó... Cẩn thận, súng này mà bắn góc, bắn cả thanh tra trưởng đó. Lúc mà súng vang lên, cô không nghĩ sẽ mở cửa ra xem à? Không có. Tôi không cảm thấy là tiếng súng. Ông ở nhà vệ sinh không thấy gì bất thường sao? Không có. Tiếng súng đó ông chủ bào. Không phải là ông nghĩ tiếng rắm đó chứ. Tôi tưởng là tiếng pháo nổ. Đừng giả vờ nữa. Ông mở cửa sổ, bắn chết Mạc Liên Nghi. Không đâu đại ca. À huynh đệ, cái đó, cửa sổ nhà vệ sinh đó, đến cái lương đình đó, giữa có ngọn núi giả mà. Cô khóa cửa nhà vệ sinh à? Đương nhiên là khóa rồi. Nhà vệ sinh chỉ có mỗi cái bồn cầu. Hôm đó cơ thể tôi khó chịu, cần xử lý một chút. Xử lý súng, xử lý đạn, xử lý... Cái đó. Cái đó là cái nào? Cái đó. Cái đó. Cái đó. Cái đó. Lúc súng vang lên anh ở nhà vệ sinh. Đúng. Ở đó làm gì? Tôi muốn ngồi thiền, bình tĩnh một lát. Ngồi 3-4 phút, bỗng nghe thấy một tiếng bùng. Không lâu sau, nghe thấy tiếng hét của Mai Hương. Giết người rồi. Mạc tiểu thư chết rồi. Tư Nguyệt, có chuyện rồi. Nào. Đừng diễn nữa. Anh từ cửa sổ nhảy xuống giết người. Tại sao tôi phải giết người? Anh ta sao phải giết người? Anh ta nhận Mạc Liên Nghi, sau đó giết cô ấy. Vậy Dân Tư Nguyệt thành đầu bài. Chắc là vậy đó. Nếu chỉ vì chèn ép Mạc Liên Nghi, phong sát là đủ rồi. Cần gì phải giết người chứ. Biết Lâm Tiểu Bích không? Trước đó hot lắm, bị ông chủ bào phong sát không thể diễn. Đi bán đậu phụ rồi. Đi bán đậu phụ rồi. Sao tôi lại nghe nói là ông chủ bào muốn ăn đậu phụ người ta? Còn có, bên ngoài cửa sổ phòng tôi là sân trước. Lúc đó trong sân còn có 3 vị khách. Cũng chính là nói, cho dù ông chủ đồng một mình đánh bại hết họ, không thể nào. Ông tìm được hung thủ rồi à? Phá án giống như ăn sủi cảo. Nói dối là võ, chân tướng là nhân. Nấu một nồi sủi cảo, nhất định sẽ có rách vỏ, lộ nhân. Còn về là nhân gì, thịt, ông khiến tôi đói rồi đó. Rốt cuộc ai là hung thủ?
Dân tiểu thư, săn bậy. Cô nói dối. Tôi nói dối sao chứ? Tôi không có nói dối. Cô dám thề không? Tôi thề với trời. Thanh tra trưởng, nói cũng chỉ là lời nói, chứng cứ đâu. Cô ta mở cửa sổ. Trần Tiểu Ngũ nói, tiếng đóng cửa sổ vang lên từ bên phải truyền tới, phải ở phía sau. Vậy thì sao không nói là Long ban chủ mở cửa sổ? Cửa sổ Phật đường chỗ ông ấy bị bịt kín, không mở được. Cô là hung thủ. Phong tử huynh đệ, bình tĩnh đã. Tư Nguyệt, nhớ kỹ lại, em có mở cửa sổ không? Nếu có, thì sao lại mở? Từ từ nói. Được, tôi thừa nhận. Tôi từng mở. Vừa rồi sao cô nói dối? Tôi không muốn dẫn lửa vào người. Tôi biết mấy người biết tôi từng mở cửa sổ sẽ nghi ngờ tôi. Cửa sổ mở sao lại đóng lại? Tôi không muốn dẫn lửa vào người. Tôi biết mấy người biết tôi từng mở cửa sổ sẽ nghi ngờ tôi. Cao đó. Một câu trả lời tôi hai vấn đề. Hai người đó nói gì vậy? Lời lặp đi lặp lại. Nói dối là nói dối, sao còn phải thề với trời? Không thề với trời, vậy sao có thể nói dối? Không phải Dân tiểu thư. Tiểu Ngũ còn bảo vệ chủ à? Lý do? Trong lúc súng vang và tiếng đóng cửa sổ chỉ cách nhau có 5 giây. Muốn giết người phải nhảy vào sân mới có thể bắn đúng gốc. Dân tiểu thư không thể trong vòng 5 giây giết người xong nhảy lại vào trong thư phòng. Trong võ lâm có thể làm được thì cũng là cao thủ hàng đầu của hàng đầu. Tiểu Ngũ, chị không thương em vô ích. Tôi có thể nói một câu không? Ngọc Nhi, cứ nói. Mỗi tuần tôi cùng Dân tiểu thư massage 2 lần. Có thể chứng minh eo quế không tốt. Hơn nữa 2 ngày nay cổ cũng đau. Không thể vượt nóc băng tường như vậy. Ngọc Nhi, chị cũng không thương em vô ích. Năm ngoái tôi đi nông thôn cưỡi ngựa, eo lại do ngã bị thương. Bây giờ xương cốt còn chưa hồi phục. Thanh tra trưởng, nếu ông không tin, nè, sờ đi. Đừng, sợ cái gì chứ? Cũng không phải là bồi rượu. Thanh tra trưởng, ông phá án hay là tìm thú vui? Ngồi lên vỏ nho của tôi rồi. Lão Mãn đi tới viện massage hỏi xem. Ông chủ Bào, ông cũng bình tĩnh quá hả? Đùa, tôi dựa vào đâu mà không thể bình tĩnh chứ? Ồ, cậu ồ với tôi làm gì chứ? Tôi ồ trước mà. Trần Tiểu Ngũ, có phải cậu thực sự cho rằng cậu là đệ nhất? Một cái ồ thôi, hai người cãi nhau cái gì? Tôi còn đang phá án đây. Nước còn chưa sôi, vỏ sủi cảo đã rách rồi à? Dân tiểu thư, cảm ơn cô. Lão Mãn, ông nói tôi là nhân đó à? Giết người là việc nặng nhọc. Tôi có thể làm việc nặng nhọc không? Hơn nữa, tuổi tôi lớn như thế này rồi. Tôi leo cửa sổ nhà vệ sinh tới sau núi Giả. Tôi nổ súng giết người à? Không sai. Chờ Tiểu Ngũ tới góc tường, Tạ Thư Thành còn chưa về, bò về nhà vệ sinh, tôi giết Mạc Liên Nghi. Tôi để làm gì chứ? Ông giết Mạc Liên Nghi để làm gì? Báo thù. Người Câm trong đoàn kịch của ông nói với tôi. Câm nói chuyện à? Không, Thạch Đầu nhà chúng tôi. Thạch Đầu Câm nhà ông nói chuyện được á? Sao chứ? Tôi muốn biết người Câm đó nói cái gì đó. Ông ta muốn cưỡng bức Mạc Liên Nghi. Tôi nói cho. Nửa tháng trước khi xảy ra chuyện, một người Câm tên Thạch Đầu được Liên Nghi nhờ tới tìm chúng tôi, cầm bút viết. Chúng tôi cũng nghe hiểu. Thạch Đầu nói cho chúng tôi, không lâu trước, ông chủ Bào cố tình tới phòng Mạc Liên Nghi. Ông ta xông lên muốn cưỡng bức quấy.
Cho nên Mạc Liên Nghi mới chuyển tới Long Thịnh. Ông dám nói không có chuyện này không? Tôi nói tôi có ý tốt. Mọi người có tin không? Không tin. Không tin. Mọi người đều say, chỉ có tôi tỉnh. 2-3 năm trước, khi Liên Nghi mới hot, nói cô muốn dựa vào vẻ đẹp kiếm cơm. Cô còn không muốn cho người ta đụng vào vẻ đẹp đó. Tôi liền nghĩ tìm cho cô ta một chỗ dựa, bảo vệ cô ta. Cho nên ông giới thiệu Mạc Liên Nghi với cục trưởng Hoàng. Tới đây có chuyện gì vậy? Chuyện tốt. Từ nay về sau có cục trưởng cục cảnh sát chăm sóc cho cô, xem ai còn dám quấy rối cô. Cục trưởng Hoàng với bách tính giống như cô dâu của ông ấy vậy, được người người kính trọng. Cho nên các khía cạnh lễ nghĩa liêm sĩ của đất nước, cục trưởng Hoàng có thể nói là nêu gương. Nhưng mà có những bách tính không có lễ nghĩa. Tân nương à, Tân nương tiên nữ à, cô nhớ tôi muốn chết rồi phải không? Cục trưởng Hoàng, ông muốn làm gì? Tân nương tiên nữ, cô phải nghe tôi. Sau này ở đây không ai dám bắt nạt cô. Tới đây, đó là cục trưởng Hoàng thích cô ta. Lão Mãn, năm đó không phải là ông ở đồn cảnh sát sao? Ông không nhớ à? Họ Hoàng kia, đồ khốn. Kết quả sao? Không biết sao Hoàng phu nhân lại tới. Chuyện tốt của cục trưởng Hoàng bị làm hỏng. Lần này tốt rồi, thần bảo vệ mất, yêu ma quỷ quái sẽ tới. Đừng có giả thần giả quỷ nữa. Có ý gì? Kim công tử phái người tới nói 1.000 đồng đại dương đổi 1 đêm. Giá này cũng được chứ? Không ít. Mặt tiểu thư nháy mắt còn không nháy. Dân tiểu thư, giá này đổi lại là cô cảm thấy được không? Tôi hỏi lại cô, 1 vạn đổi 1 đêm, thế nào? Ông xem đi. Nói tới đây không có điểm tâm ăn rồi. Lòng người, giá cả 1 vạn 1 đêm, cũng là Kim công tử nói à? Phó Quan Lục nói. Ông chủ đồng, Phó Quan Lục chắc là anh biết chứ? Từng tới xem kịch, có nói qua vài câu. Sao hả? Anh ta cũng thích Mạc Liên Nghi à? Ai thích? Chúng ta không dám hỏi, cũng không dám nghĩ. Phó Quan Lục chỉ nói với tôi đưa người qua. Đi chưa? Liên Nghi vẫn lắc đầu. Nhưng Phó Quan Lục ra giá, có người biết. Ai? Kim công tử. Kim công tử là ai chứ? Con trai của người giàu nhất huyện. Phó Quan Lục tới cũng phải bái. Kim công tử lại ra giá 1 đêm 10 vạn. 10 vạn? 1 tháng kiếm 6 đồng. 10 vạn phải kiếm mấy đời vậy? Cũng phải 40-50 đời. Các vị, đừng nói tôi lão bào thế nào. Nhìn lại lương tâm của mình đi. Nói hay hơn cả hát. Đổi lại là các người thì sao hả? 10 vạn 1 đêm, các người chọn thế nào? Các người chọn sao? Tôi muốn biết mặt tiểu thư có phản ứng thế nào. Lắc đầu. Cứng không? Kim công tử lại truyền lời tới 10 vạn. Chạm một chút. Chạm một chút à? Chính là ông tự trọng đi. 10 vạn mà chỉ có hôn một cái lên mặt. Mặt tiểu thư nói thế nào? Trống bỏi thành tinh.
có phải là trống bỏi không? Tôi muốn hỏi xem người ở thế gian có mấy người lắc đầu được như vậy? Tôi thấy con nha đầu này có vấn đề rồi. Tôi đây xuất phát từ bi. Tôi muốn khai thông cho cô ấy. Nói chuyện với nam nữ không phải có chút chuyện đó, đúng không? Ông chủ đồng, Dân tiểu thư. Ông nói tiếp tục đi. Đúng, tôi đang muốn độ cô ta thì đụng phải tà. Buông tôi ra! Buông tôi ra! Buông tôi ra! Tôi nổ súng đó. Ông đừng tới đây. Tôi nổ súng đó. Cô nổ súng thật à? Liên Nghi, cô làm tim tôi đau đó. Cô từng nói trong đó là đạn đã dùng là vì dọa người, đúng không? Hôm nay tôi phải dạy dỗ cô. Buông tôi ra! Cứu mạng! Cứu mạng! Tôi tới để cứu cô đó, Liên Nghi. Tất cả đàn ông đều thích cô. Còn muốn làm gì? Sau đó tôi mới hiểu, thạch đầu câm đó cũng thích mặt Liên Nghi. Nhưng mà anh ta giống như tên bệnh thần kinh vậy, cái gì cũng không muốn, mỗi ngày âm thầm bảo vệ mặt Liên Nghi. Tôi cũng hiểu, mặt Liên Nghi muốn chuyển tới chỗ tôi làm. Tôi còn chưa mở miệng thì ông đã nói rồi. Cho nên anh bỏ ra chút tiền như vậy, ông bán tôi là cái phiền phức, cậu mua là cơ hội. Mặt Liên Nghi không nghe, ông có thể không hận quấy sao? Chính là ông leo cửa sổ giết người. Dân tiểu thư, cô không có chứng cứ, không nhân chứng vật chứng là không thể kết án. Kết quả đâu? Tôi không phải cảnh sát, cũng không phải trinh thám. Tôi là kẻ điên phóng tử. Bào Chung Sơn, Bào Chung Sơn, chỉ cần ông không chứng minh được không phải ông thì viên đạn này chính là của ông. Tôi đếm tới 3. 1. Phong tử huynh đệ. 2. Đừng ma. Đếm chậm quá đó. 3. Tôi có chứng cứ. Chứng cứ gì? Trước khi súng nổ, cha cô có gọi cửa nhà vệ sinh. Ai ở trong đó? Nhanh lên. Sân trước vẫn còn một cái mà. Đi sân trước đi. Ông chắc chắn là Hồ Đại Hiệp. Tôi không dám chắc, nhưng mà Hồ Đại Hiệp tiếng Sơn Đông tôi dám. Không thì gọi Hồ Đại Hiệp qua hỏi đi. Không cần mời ông ấy qua. Trước đó cha tôi nói ông ấy có từng gọi cửa. Sao cậu không nói sớm? Cậu muốn thấy não của tôi nở qua đó à? Não tôi bây giờ đã liệt rồi, giống như là nham thạch nhớt vậy đó. Lại như vực thẳm không đáy. Tạ đại thi nhân, bây giờ não cậu hồ đồ rồi hả? Bây giờ cả người tôi càng thêm hỗn loạn mê man. Cậu chính là hung thủ. Chó điên bắt đầu cắn loạn rồi đó. Có phải càng ngày càng loạn rồi không? Phong tử huynh đệ, càng ngày càng loạn. Loạn hay lắm, hay lắm. Vỏ bánh bao mà không rách thì phải dùng muôi mà quấy. Mời bắt đầu màn biểu diễn của anh. Ngồi. Mọi người không thể nghi ngờ một nhà thơ thuần khiết chứ. Nếu có suy nghĩ như vậy thì các người đang
bán bổ văn học và thơ ca. Sư ca sư muội của anh tôi mặc kệ. Bây giờ tôi muốn biết, Tiểu Ngũ, tiếng đóng cửa sổ là từ bên phải đằng sau truyền tới. Vậy âm thanh nổ súng là từ đâu truyền tới? Nghe âm thanh vốn phải dùng tâm. Tiếng súng đột phát, tôi không rõ nữa. Nghe đi. Ít nhất cũng không thể bài trừ có khả năng. Tuyệt đối không thể. Mọi người nghĩ, Phong Tử huynh, nếu tôi muốn hại mặt tiểu thư, tại sao phải đi báo tin cho cô ấy, đúng không? Chính là trộm hét bắt trộm. Vậy ông nói động cơ giết người của Tạ tiên sinh là gì? Mặt Liên Nghi tại sao lại từ chối nhiều người như vậy? Đương nhiên là trong lòng cô ấy có người. Ông nói là Tạ tiên sinh, anh hiểu đó. Tôi và Mặt Liên Nghi không có quan hệ. Người tình ngầm. Ngầm thì tại sao ông lại biết? Cái vị nhà thơ lớn kia viết cho Liên Nghi một bộ kinh kịch mới, tên là Động Phòng Lệ. Bên trong có một đoạn, Liên Nghi này cứ rảnh là hừ hừ. Lão phu cũng từng là niên thiếu, tôi chỉ cần nhìn, trong mắt có người rồi. Thanh tra trưởng, Kiều Kiều, cô ấy thích hát tiểu khúc này. Vậy cũng không thể chứng minh tôi và cô ấy là người yêu chứ. Không sai. Rõ ràng ông đang nói linh tinh. Làm án theo nhóm, Hồ Kiều Kiều và Tạ Thư Thành, hai người họ cùng giết Liên Nghi. Đây là lối suy nghĩ mới. Họ Bào kia, ông muốn bị đòn à? Không phải. Tiểu Ngũ, 20 đồng đại dương giúp với. 40 đồng đại dương. 100, 150. Còn ra giá không? Không có. Đắt quá. Cậu dẫm vào nho của tôi còn ngồi xuống. Chúng ta có thể làm chút chuyện đạo nghĩa giang hồ không? Đùa thôi mà. Tiền với tôi mà nói thực sự rất quan trọng. Nói trùng hợp không, hôm đó cuộc đối thoại của hai người tôi nghe thấy rồi. Hôm nay em phải gặp mặt Liên Nghi. Em có lời muốn hỏi cô ấy. Chuyện này không như em nghĩ đâu. Mặc kệ anh. Cô ấy viết cho anh những bức thư tình đó, em đều thấy. Sao em có thể tùy tiện xem thư của người khác chứ? Được. Chuyện này anh không trách em, nhưng mà em phải thay bọn anh giữ bí mật, bảo vệ đoạn tình cảm ngầm này của bọn anh chứ. Lúc này sự nghiệp của Liên Nghi đang đi lên. Bây giờ em muốn anh xuống đây cho em. Anh xuống làm gì? Em xem. Điều đó không phải có nghĩa là Thư Thành không hại Mặt tiểu thư vì anh ta yêu cô ấy. Vì yêu sinh hận. Có thể vì yêu sinh hận, có người dùng dao đoạt tình. Vậy ông đi nói với Kim công tử, sau đó Kim công tử đưa Tiểu Ngũ tới tìm chúng tôi. Tiểu Ngũ lúc đó ở Đồng Phủ mà. Kim công tử bảo tôi giúp. Hai chúng tôi tình cảm nhiều năm, tôi có thể không đi sao? Kim công tử đối tốt với tôi như vậy, tôi có thể không đi sao? Kim công tử ra giá cao như vậy, tôi càng phải đi chứ. Nói chút chứng minh đi. Chuyện là thế này. Tạ tiên sinh, tôi nói thẳng nha, tôi đang theo đuổi Mặt Liên Nghi tiểu thư. Tôi nhờ người hỏi cô ấy, người ta không thừa nhận có người yêu là anh. Mong anh sau này đừng làm phiền Mặt tiểu thư nữa, được không?
Tôi nghe không hiểu cậu nói gì cả. Chỉ là cậu chắc cũng biết quy tắc của tôi. Muốn Hồ gia chúng tôi làm việc, phải thắng được trường thương của cha tôi. Tiểu Ngũ, Kim công tử, Hồ đại hiệp, mời. Trần Tiểu Ngũ, cậu còn biết dùng thương à? Biết chứ. Trường thương và súng thật. Đánh thế nào? Đánh thế nào mà chả là đánh. Có gan, dao súng không có mắt. Sinh tử do mạng. Nhường rồi. Cho dù là như vậy, tôi sao lại phải giết cô ấy chứ? Vậy cậu phải nghĩ, tôi không có được, người khác cũng đừng hòng có được. Tạ tiên sinh, lúc tra án nói dối liên tục. Cậu giấu cái gì vậy Tạ Thư Thành? Nói đi, tại sao lại nói dối? Không nói ra thì chính là cậu. Tường Lý Thu thiên tường ngoại đạo. Tôi tin Tạ tiên sinh có ẩn tình. Thực sự không có cách nào. Đúng là nói dối vài câu. Sợ chỉ là sợ. Cậu đã dùng lời nói dối nói chân tướng ra. Thực ra tôi nói dối là vì vì ai? Em. Tạ Thư Thành, anh bị họ dọa cho ngu rồi à? Tại sao lại lừa Hồ tiểu thư? Tôi căn bản không yêu đương với Mạc tiểu thư. Cô ấy viết thư tình cho anh, em thấy rồi. Anh viết đó. Anh mô phỏng chữ của Mạc tiểu thư, tự viết. Là vì cố ý để em không cẩn thận thấy. Tôi hiểu rồi. Hồ tiểu thư thích Tạ tiên sinh, nhưng mà Tạ tiên sinh không thích Hồ tiểu thư, lại không có cách nào từ chối. Cho nên Tạ tiên sinh giả vờ cùng Mạc Liên Nghi yêu đương, để Hồ tiểu thư biết khó mà lui. Bảo sao Mạc Liên Nghi vừa chết, anh đã chuyển đi. Anh là đồ vô sĩ. Vậy chữ trên tờ giấy gói đó cũng là cậu viết. Là tôi. Tôi ra đằng sau thấy không có giấy, cho nên tôi xé vỏ bọc bánh điểm tâm, mô phỏng lại nét chữ của Mạc tiểu thư. Là tôi viết. Tôi đang nói tại sao vỏ điểm tâm bị người ta bóc, còn là tôi đem nó về ngăn kéo. Nói như vậy, anh biết có người muốn giết Mạc Liên Nghi. Nói đi, Tạ tiên sinh, là ai? Anh xin lỗi, Kiều Kiều. Em không ngờ anh sẽ nói em ra. Hồ Kiều Kiều. Nói, Hồ đại tiểu thư làm sao mà giết người? Anh nói. Em muốn nghe anh nói. Nói. Vài ngày trước khi xảy ra vụ việc, có một điểm em rất giống cha em.
Em giống chỗ nào? Em không có được, người khác đừng hòng đoạt được. Anh nói xem tối hôm đó em làm sao mà giết người? Dạ, con ra ngoài một lát. Xin lỗi. Tôi biết đằng sau cửa sổ nhà vệ sinh là sân sau. Lo lắng cô ấy sẽ làm chuyện ngốc, tôi đoán Kiều Kiều đã nhảy ra ngoài. Trong lòng hốt hoảng, không biết phải làm sao nói cho Liên Nghi. Hồ tiểu thư, cô chui qua cửa sổ tới sân sau, rốt cuộc là ngắm trăng hay là giết người? Ngắm trăng, giết người. Phong Tử huynh đệ, để tôi hỏi quấy 2 câu. Ông đừng hỏi tôi, ông hỏi anh ta. Anh ta không phải đã thấy hết rồi sao? Hôm đó súng vang lên. Chỗ đó có người. Ở đâu? Hiểu rồi. Không phải phía trước có người, mà là phía sau. Em vốn cho rằng anh sẽ bảo vệ em. Cô ở đâu để nổ súng? Anh nói. Tôi không thấy cô ấy nổ súng. Chắc là cô ấy ở trong bụi cỏ. Chắc là vậy. Tạ Thư Thành, em từng yêu anh thì em nên chết sao? Cô ở sân sau làm cái gì? Nếu như em nói em không giết Mặt tiểu thư, anh có tin không? Cô cho tôi lý do mà tôi tin cô đi. Liên Nghi, ma! Người đâu? Ở đó. Cái tay, ma không làm gì anh làm gãy tay tôi rồi đó. Phong Tử huynh đệ, có thể đưa súng của anh cho chúng tôi không? Trần Tiểu Ngũ, Trần Tiểu Ngũ. Anh Phong Tử, tôi đây. Trên thế giới này không hề có ma. Có hay không tôi không biết, nhưng trên thế giới này thực sự không có người mà tôi không đuổi theo được. Cho nên nói là ma à? Chuyện tới nước này, nói ra hết đi. Mặt tiểu thư, cô có ở đây không? Nếu cô ở đây, xin cô nghe cho rõ. Tối hôm đó đúng thực tôi từng tới sân sau, nhưng tôi tới là muốn nói với cô rằng cô rất xinh đẹp, rất lương thiện, rất cốt khí. Tôi rất tán thưởng cô. Cô và Thư Thành mới tương xứng.
Tôi vừa lùn, tính lại kém. Tôi không xứng. Tôi giả vờ ngạo mạn là vì tôi tự ti. Tôi muốn thành toàn cho hai người. Cho dù là Kim công tử đó cũng không thể đoạt cô đi. Tối hôm đó tôi thấy Mạc tiểu thư tới sân sau. Tôi không muốn Trần Tiểu Ngũ thấy. Tôi nhân cơ hội đi vệ sinh, chui ra sân sau. Tôi chỉ muốn hỏi cô ấy nghĩ thế nào. Chỉ cần cô ấy còn yêu Thư Thành, tôi sẽ giúp họ. Lúc đó tôi thấy Mạc tiểu thư hình như đang tự nói cái gì đó. Cảnh đó thực sự rất đẹp, khiến tôi nhớ lại thơ mà Thư Thành dạy tôi: tượng nhất đóa thủy liên hoa, bất thắng lương phong đích kiều tu. Tiểu Ngũ, anh đi trước đi, lát tôi theo sau. Mạc tiểu thư, đi với tôi, chỗ đó nguy hiểm. Nguy hiểm? Nhanh lên, chúng ta vào phòng. Chờ lát đã, tôi lấy đồ. Kiều Kiều, anh sai rồi. Là anh đã hiểu lầm em. Nhưng mà tạ Thư Thành anh thề với bóng đèn. Nếu như Hồ tiểu thư ẩn mình sau núi giả ở sân sau, vậy đương nhiên hung thủ không phải là cô ấy. Từ vị trí đó nổ súng không bắn được sau lưng Mạc Nghi. Nhưng mà ai có thể chứng minh cô ta trốn ở đằng sau núi giả, chứ không phải là trong cỏ. Hồ tiểu thư, cô nói cơ thể cô không thoải mái, cần tới nhà vệ sinh. Vậy cô xử lý xong chứ? Vội vàng xử lý, nhịn đau chui qua cửa sổ. Hồ tiểu thư không phải hung thủ. Sao lại nói vậy? Đám người đội trưởng La phá án không đủ kỹ. Hôm đó tôi ở đằng sau núi giả phát hiện vài giọt máu. Xem ra Hồ tiểu thư đúng là rất vội. Rất tốt. Các người phối hợp tốt thật đó. 12 giờ tới rồi, còn cần tới 12 giờ sao trinh thám? Chuyện nói tới nước này rồi, ai là hung thủ còn chưa rõ sao? Khi nói ra tên của hung thủ, lớn tiếng lên: Trần Tiểu Ngũ. Chặn hắn lại. Nghi ngờ tôi? Hồ Kiều Kiều, cô nói người cứu người thành người giết người. Cô có còn là người hay không vậy? Cứu người là giả, giết người là thật. Anh tới đằng sau Mạc Liên Nghi, trong tay anh có súng. Cô thấy tôi nổ súng sao? Mọi người thấy nhân phẩm của anh, tìm anh giết người tốn không mấy đồng đâu. Tôi thấy 1.000 đồng là đủ rồi đó. Thành giao. Ông chủ Bào, đặt. Giết ai? Tôi giết ai? Hồ tiểu thư, nói chứng cứ ra. Nói chứng cứ. Tôi thấy anh ta và Kim công tử bí mật ủ mưu, chạy tới nhà tôi đe dọa cha tôi. Tôi có thể nhịn được cơn giận này sao? Tôi theo dõi Kim công tử vào trước 3 ngày Mạc Liên Nghi chết. Cô có nghe thấy họ nói gì không? Không. Tôi nói nè, Kim công tử chỉ bảo tôi đi truyền lời. Tiểu Ngũ, anh biết 100 vạn đồng đại dương có thể mua được cái gì không? Chưa từng nghĩ có thể ở Bắc Bình mua 300 căn tứ hợp viện. Muốn nhiều tứ hợp viện như vậy để làm gì? Mạc Liên Nghi không phải muốn tới chỗ ông chủ Đồng sao?
Tôi muốn nhờ cậu nói với Mạc tiểu thư. Anh nói anh giúp tôi hỏi cô ấy 100 vạn đại dương, chỉ cần thơm một cái, chỉ là nhẹ nhàng ở trên mặt cô ấy, thơm một cái thôi, được không? Tôi đảm bảo phần trên mặt cô ấy không rơi xuống chút nào. Anh đây là điên à? Không có những chuyện cậu không hiểu cũng đừng hiểu. Tôi hiểu rồi. Tôi có gì mà không hiểu chứ. Đúng là càng nói càng khó hiểu. Hắn ta nói đúng là hoang đường. Tôi là cảm thấy các người không tin có người sẽ ra giá đó, hoặc là nói các người không tin sẽ có người từ chối. Vậy nếu như ông chủ Bào, đừng nếu như nữa. Người trên thế gian như những áng mây trôi, làm gì có nhiều nếu như vậy. Tiểu Ngũ, anh nói với Mạc tiểu thư chưa? Một 100 vạn đại dương có thể mua 300 căn tứ hợp viện ở Bắc Bình đó. Kim công tử đùa thôi, không coi là thật được. Nói lại, tôi mà cho anh ấy hôn càng không thoát được. Mạc tiểu thư, cô chỉ cần nói cho tôi 100 vạn, chỉ thơm một cái là được, hay là không được? Gương mặt này của tôi không quý như vậy. Nói cho Kim công tử, con chó nhỏ của anh ta rất đáng yêu. Nếu như con chó đó tới, mặt của tôi cứ diệt hôn, còn có thể nhường cho Kim công tử 1 đồng. Đại phú hào Kim công tử ở chỗ Mạc tiểu thư còn không bằng một con chó. Mạc tiểu thư, tôi phục thật. Cho nên Kim công tử này tính cách xấu xa, thuê anh giết Mạc tiểu thư. Kiều Kiều, em nói đúng. Hắn ta có động cơ gây án. Có thể giết thì có thể giành. Có thể giành thì sớm đã giành rồi. Kim công tử có kiêng dè. Hơn nữa, mặc dù tôi không băng thanh ngọc khiết như Mạc tiểu thư, nhưng không phải tiền nào cũng kiếm. Nhưng mà ngoài việc làm sát thủ, tôi còn làm bảo tiêu, còn làm những việc nhỏ nhặt. Cũng đúng. Ai còn ở đây 1 phút 1 đồng đại dương chứ, còn không đủ mệt. Thời gian không còn sớm nữa. Trả súng cho tôi. Muốn đi không dễ vậy. Tôi không tin anh bay nhanh hơn đạn. Tôi tin. Trần Tiểu Ngũ, Trần Tiểu Ngũ, có cánh cũng khó mà chạy. Nói cho các người biết, thành thật cho ta. Ai dám chạy, giết cho ta. Bình tĩnh, đừng nóng. Nếu muốn đi, tôi đã đi từ sớm rồi. Thanh tra trưởng, anh nhìn súng này của tôi. Đạn trong súng của tôi giống như đạn giết chết Mạc Liên Ly sao? Thảo hay lắm. Lộ ra rồi, còn động bắn chết bây giờ. Tiểu Ngũ qua. Lại quá. Chúc các người ở thời gian cuối cùng này qua thật nhanh. Thanh tra trưởng, ông đúng là liệu sự như thần. Phong tử huynh đệ có thể thấy được. Vừa rồi ông có nói ông đi trước một bước. Chuyện này nói đúng đó. Là có ý gì?
giết ông trước. Tại sao? Tổng cộng có 7 người tới, ông thẩm vấn có 6, đều không phải. Vẫn còn một mà. Vậy thì chuyện này còn cần ông thẩm vấn sao? Chính là cô ta. Giết. Phong Tử huynh đệ, ít nhất còn có 25 phút. Được thôi, qua đây. Để Phong Tử huynh đệ nhìn tôi thẩm vấn thế nào. Ngọc Nhi, đừng sợ. Trời cao có mắt, không oan uổng cho cô đâu. Cô là hung thủ sao? Ngọc Nhi, tôi hỏi cô một vấn đề. Anh hỏi đi. Ngày xảy ra chuyện, Mạc tiểu thư hơn 4 giờ chiều đã tới. Tôi thấy 2 người. Cô vì sao lại quỳ với Mạc tiểu thư? Mẹ tôi bệnh nặng lắm. Hôm đó trong nhà gửi thư tới, phải nhanh chóng có tiền bốc thuốc, cho nên tôi đi tìm Liên Nghi mượn ít tiền. Tại sao lại tìm Liên Nghi mượn tiền? Tôi trước kia đã quen Liên Nghi. Khi còn nhỏ, tôi cùng Liên Nghi làm ở cùng một đoàn hí kịch. Ngọc Nhi, cô thiếu tiền, cô có thể nói cho tôi mà. Tôi đã mượn 2 lần rồi. Tôi không nói ra được. Vậy chuyện cô quen mặt Liên Nghi sao chưa từng nhắc tới? Làm gì có mặt mũi mà nói. Nhưng mà tôi không cố ý che giấu. Vài tháng trước, tôi đến đoàn kịch Hòa Lộc tìm Liên Nghi mượn mấy lần. Ông chủ Bào biết. Đúng. Tôi đã gặp qua nha đầu này. Cô ấy từng tìm mặt Liên Nghi. Nếu là chị em, tại sao lại quỳ? Vì cô ấy nói với tôi, chị Ngọc Nhi, không sợ chị cười, tôi bây giờ thực sự không lấy ra được 20 đồng. Không phải Liên Nghi, vai diễn của cô lớn như vậy, tôi xin cô nhất định giúp tôi. Mẹ tôi thực sự sắp không được rồi. Coi như tôi xin cô được chưa Liên Nghi? Tôi thực sự xin cô. Chị Ngọc Nhi à, tiền ông chủ Đồng trả, ông chủ Bào bên đó không vui. Tôi lấy hết tiền tiết kiệm ra đưa cho ông ấy rồi, còn tìm Lâm Tiểu Bích mượn mới đủ để đưa cho ông ta. Dương Ngọc Nhi cô nương có chìa khóa phòng tạp vụ, cũng chính là nói cô ấy có cách mở cửa sổ, đóng cửa sổ. Ông nói là tôi giết. Cô tưởng Mạc tiểu thư cố tình không cho cô mượn. Cô giận dữ, sau đó cô lén nổ súng giết chết cô ấy. Sao có thể chứ? Tôi lấy đâu ra súng? Tôi tới con gà cũng không dám giết, thì sao có thể giết người được? Tôi từng thấy cô giết gà nha. Dao trong tay đưa xuống, đầu gà rơi xuống đất. Là tại vì đầu bếp cứ bắt tôi làm. Tim tôi đập nhanh lắm. Lúc súng vang lên, cô nói cô ở phòng nào? Ai có thể chứng minh? Ngọc Nhi, cô nói cô thu dọn điểm tâm đó là vào lúc nào? Sáng sớm hôm sau. Cô nói dối. Anh ấy nói cô ấy nói dối. Vì khi tôi ở bên ngoài chờ Tiểu Ngũ, cố tình chú ý cái điểm tâm đó. Anh đi trước đi, lát tôi sẽ theo sau. Cũng chính là nói điểm tâm là thu dọn trước khi súng nổ. Mà vừa rồi Dương Ngọc Nhi tiểu thư nói là sáng hôm sau dọn, cũng là nói cô ấy nói dối. Vậy tại sao cô phải nói dối? Vì cô muốn dùng lời nói dối này đi che đậy một lời nói dối khác. Lúc đó cô không có ở trong phòng. Nói cho tôi cô ở đâu, không giải thích rõ được. Vậy thì chính là cô, không có ai khác. Tôi cảm thấy Ngọc Nhi cô nương không phải là hung thủ. Ngọc Nhi cô nương, nếu cô có lời nào khó nói, không ngại có thể nói ra. Nếu như cô chết,
Mẹ cô phải làm sao đây? Tôi không giết người. Tôi nói dối. Hôm đó tôi đúng thật là ở trong phòng, nhưng tôi không đi sân sau. Tôi thực sự không có giết người. Dưới chân tướng vẫn còn chân tướng. Cô che giấu thế nào đây? Lúc súng vang lên cô không ở trong phòng. Nói cho tôi biết rốt cuộc cô ở đâu. Ông có thể đừng soi tôi không? Được. Vậy tôi soi thế này. Tôi lúc đó ở nhà vệ sinh. Ngọc Nhi cô nương, cửa nhà vệ sinh chúng tôi khóa rồi. Cô có chìa khóa nhà vệ sinh à? Cô ấy không có. Cô ấy nói cô ấy ở nhà vệ sinh. Tiếp tục đi. Tôi ở nhà vệ sinh nam. Thanh tra trưởng, lúc đó tôi ở cùng với Ngọc Nhi. Ôi mẹ tiên nữ của tôi ơi. Lão bào à lão bào, ông nhớ ai là ôm người nấy à? Ngọc Nhi mượn tiền tôi. Sau đó chúng tôi thực sự không biết cảm ơn cô thế nào. Đừng tiễn nữa, tôi đi đây. Đi từ từ thôi. Ngọc Nhi cô nương. Chào ông chủ bào. Cô tới tìm Liên Nghi mượn tiền à? May mà Liên Nghi giúp tôi. Sau này cô có cần gì tôi cũng có thể giúp cô. Cảm ơn ông. Nhưng tôi không dám tìm ông mượn tiền, sợ không trả được. Gì vậy? Sao mà không trả được? Tôi thu nhập thấp, sao mà trả? Cô nghĩ xem nên trả thế nào? Đúng rồi, trả như vậy đó. Ông chủ bào. Ngọc Nhi cô nương, Tôi muốn mượn ông 20 đồng. Được không? Đương nhiên là được. 20. Lúc nào trả? Bây giờ có thể trả. Bây giờ. Đi theo tôi. Ông chủ bào, đây là nhà vệ sinh nam mà. Không sao. Ngọc Nhi. 5 đồng. 6 đồng. 7 đồng. Ai ở trong đó đó? Nhanh lên. Sân trước còn nhà vệ sinh. Ra trước mà đi. 8 đồng. Có tiếng gì vậy? Đi. Tôi biết các người không thích tôi. Tôi nói tôi hào hiệp chính trực, các người cũng không tin. Nhưng mà tôi muốn nói cho các người, mẹ của Ngọc Nhi bây giờ còn sống, sống rất tốt. Ngọc Nhi, có đúng không? Cái này cũng không phải, cái kia cũng không phải. Thanh tra trưởng, ông đúng là phá án giỏi đó. Còn 1 phút nữa là 12 giờ rồi. Các vị
Lên đường đi. Hung thủ có thể đứng ra đây không hung thủ? Đừng vì mình mà liên lụy mọi người. Cùng lắm là sau khi anh đi, tôi đốt thêm ít giấy, có được không? Hung thủ. Đại thảm án nhà hát Long Thịnh chuẩn bị xảy ra. Tôi khiến các người tan nát thành từng mảnh. Ngày mai gặp báo. Tân Nhạc, bắn. 1 2 3. Được rồi đó. Long ban chủ, ông chưa chết à? Kịch nên giải tán rồi. Diễn tiếp thì thực sự có án mạng đó. Kịch gì? Người khác diễn kịch dùng họng, các người diễn kịch dùng mãng à? Huynh đệ, trước đó nói rồi, tôi chỉ diễn với cậu tới 12 giờ. Tháo mặt nạ đi. Thạch Đầu. Thạch Đầu quản lý y phục nhà chúng tôi. Thạch Đầu Câm đó hả? Anh ta biết nói sao? Không phải chứ. Nửa đêm làm cái gì vậy? Nói rõ ra đi. Tôi là bạn trai trước kia của Mạc Liên Nghi. Chúng tôi từ nhỏ đã quen nhau. Khi tôi 8 tuổi, tôi biết lớn lên tôi sẽ cưới cô ấy. Cô ấy cũng biết cô ấy sẽ gả cho tôi. Bảy năm trước, tôi quyết định rời khỏi quê hương, lên Thượng Hải lang bạc. Lúc chia tay nói với cô ấy, chờ tôi có thành tựu sẽ quay về cưới cô ấy. 5 năm qua đi, trừ một người đầy vết thương và mái tóc sớm đã bạc trắng, tôi không làm được gì cả. Liên Nghi thì đã nổi danh thiên hạ. Tôi không xứng với cô ấy. Nhưng tôi nhớ cô ấy. Tôi tới Tử Sửu muốn lại gần cô ấy, lại sợ cô ấy nhận ra tôi. Tôi liền giả vờ câm, để râu dài tóc dài, cúi người xuống làm người quản lý quần áo cho cô ấy, ở bên cạnh cô ấy, bảo vệ cô ấy. Anh nói này nửa đêm, danh lưu ở thành Tử Sửu này toàn bộ bị anh gọi tới. Long ban chủ, sao các người cấu kết được vậy? 2 ngày trước là Thạch Đầu huynh đệ tới tìm tôi, bảo tôi diễn màn kịch này. Long ban chủ thực sự là quan hệ khắp nơi. Sao hả? Bị Thạch Đầu nắm thóp rồi à? Không phải. Chuyện là thật, chết là giả. Súng là thật, đạn là giả. Án mạng Hội Bọ Cạp là thật, dính lên đầu hắn là giả. Các huynh đệ, lui xuống đi. Người của ông à? Tôi nói chứ Thạch Đầu huynh đệ lấy tiền đâu ra mời mấy tên này chứ? Thạch Đầu, tôi nuôi cậu bao năm, đồ không có lương tâm, thiếu chút nữa dọa chết tôi rồi. Cậu xuống đây. Cậu để tôi đá một cái, hai chúng ta coi như quê. Ông chủ Bào cho tôi mặt mũi. Long ban chủ, ông định làm gì?
Tôi làm những chuyện này chỉ là báo đáp một bữa cơm 3 năm trước. Năm đó mùa đông, tôi lưu lạc khắp Tử Sửu, sắp chết đói. Là Mạc tiểu thư mời tôi ăn hoành thánh. Ăn tới 7 bát. Ăn từ từ thôi. Hôm nay đủ. Cảm ơn Mạc tiểu thư. Đa tạ tiểu thư. Ơn cứu mạng. Nói gì mà tôi và Mạc tiểu thư là tình nhân. Chuẩn. Mạc tiểu thư trong lòng tôi là một Bồ Tát. Tôi kính trọng cô ấy, muốn báo đáp cô ấy. Huynh đệ, tôi chỉ có thể giúp anh tới đây thôi. Các vị ngồi ở đây không trách tôi chứ. Long ban chủ, ông là đạo diễn. Kịch tàn rồi, chúng tôi có thể về rồi chứ. Gặp lại các vị sau. Ông chủ Đồng, nợ này tính sao? Thế nào cũng được, ngày mai tới lấy. Được thôi. Lão Mãn đi thôi, hết kịch rồi. Tiếng súng ở đâu vậy? Là tiếng sấm. Tôi làm sao vậy? Ông đây là diễn lại thêm một màn diễn nữa à? Cô ấy cuối cùng cũng tới rồi. Mời hoàng phủ. Thanh tra trưởng tôi phá án có 3 thủ đoạn. Thứ nhất, tưởng tượng. Thứ hai, cân nhắc. Thứ ba, suy đoán. 3 chiêu của ông tôi vừa dùng rồi. Không bất đắc dĩ, tôi sẽ không mời Hoàng Phủ tiên sinh. Vì ông ấy sẽ thông linh. Ngại quá. Tôi chỉ tin Tính Đức tiên sinh và Tái tiên sinh. Những cái khác tôi không tin. Tôi nghe nói ông cùng Hoàng Phủ tiên sinh giả thần giả ma. Đúng thật là đang giả thần giả ma. Các người nếu như thật sự lợi hại như vậy, biết thông linh thì hỏi luôn Mạc tiểu thư đi. Ai giết cô ta chẳng phải là xong rồi sao? Giả thần giả ma chỉ là không muốn thế nhân biết rõ thuật thông linh của chúng tôi. Thực sự không dám giấu các gì. Sau khi Mạc tiểu thư chết, tôi và Hoàng Phủ tiên sinh tiến hành thông linh quẩy 3 lần cũng không thành công. Mà hôm nay mọi người thấy đó, cô ấy tới rồi.
Cô ấy muốn tự mình chỉ hung thủ. Hôm nay là đầy tuần của Liên Nghi. Theo cách nói của người xưa, đây là lần cuối cô ấy hoàn hồn. Qua tối nay, cô ấy sẽ hồn bay phách tán, không bao giờ về nữa. Anh nói tôi có chút sợ đó. Nhưng mà tôi rất muốn thấy xem sao. Bây giờ còn nửa tiếng nữa là tới lúc rời đi. Hoàng Phủ tiên sinh, mời. Thiên linh địa linh, du hồn mạng hành, uổng tử quan tình, bảo tà biết chuyện. Chào các bạn cũ. Tiểu nữ tử Liên Nghi bất tài, thỉnh an các vị. Liên Nghi, thực sự là cô sao? Trừ Liên Nghi, ai có thể hí hay như vậy chứ? Liên Nghi, em mau nói đi, hung thủ là ai? Cô ấy muốn dùng thương hoa chỉ. Liên Nghi, cô nói tôi sao? Mọi người đều thấy tôi về phòng ngủ, tôi làm gì có thời gian giết cô chứ? Tôi hiểu rồi. Thực sự đã hiểu rồi. Ban đầu chúng ta bị ông chủ Đồng cho hiểu rằng ông ấy không có cơ hội giết người. Vì mọi người đều thấy ông ấy từ thư phòng đi ra, hơn nữa còn cùng mọi người chào hỏi. Nhưng có một chi tiết tôi từng nghi ngờ, chính là trật chân. Ông chủ Đồng vai kép võ, lâm nguy không loạn, vững như Thái Sơn, sao có thể ở nhà mình khiến chân bị trật dễ dàng như vậy chứ? Cho tới khi Dương Ngọc Nhi nói Dân tiểu thư 2 ngày này trật chân cũng không thoải mái, cho nên tôi lại bắt đầu nghi ngờ người trật chân đó phải là Dân tiểu thư. Mọi người nghĩ đi,
Hai người đều hát kịch. Chuyện giả vờ với họ mà nói chỉ là chuyện nhỏ. Còn vấn đề cao, đi một cái đế của kép võ là có thể giải quyết hết. Đúng lúc còn giải thích chuyện trèo chân. Dân tiểu thư bình thường không mang đế giày. Bước này không vững. Hai người họ hát kịch, nhưng Dân cô nương làm sao có thể học được âm thanh giống như ông chủ đồng? Tôi cũng nghi ngờ, có phải tôi đoán sai không? Nhưng bây giờ tôi rất có trách nhiệm nói với mọi người. Đây chính là chân tướng. Tới đây. Tôi thấy rồi, cho mọi người xem đi. Cảm ơn. Hát bè. Đúng rồi. Mặt tiểu thư, ý là thế sao? Được. Tư Nguyệt, anh mệt rồi. Cho dù là liên nghi thật hay là liên nghi giả, chân tướng mọi người đều thấy rồi. Là tôi nổ súng. Xin lỗi nha các vị. Tư Nguyệt, em đừng làm ồn nữa. Anh đừng động vào em. Anh nói, anh có phải lên giường với Mặt Liên Nghi rồi không? Được lắm, có nụ hoa chớm nở rồi thì không cần thứ hoa tàn bại liễu này chứ gì. Tư Nguyệt, nhiều năm như vậy em còn không hiểu anh sao? Anh đừng chạm vào em. Chê cười rồi các vị. Tư Nguyệt quấy hơi giận dỗi. Lát nữa là được. Tôi tạm thời nghỉ một chút. Chúng ta 7 giờ rưỡi đúng giờ khai tịch. Ông chủ động không sao chứ? Bị Dân tiểu thư làm bị thương rồi. Chúng tôi có dầu dạng qua nè. Tư Nguyệt, Tư Nguyệt, có chuyện rồi. Có chuyện rồi. Chính là bước đó. Không đứng vững. Trên thế giới này làm gì có cục diện nào chắc thắng. Hôm nay là tôi cùng Thạch Đầu và Long Bang chủ cùng bố trí. Mời Lâm Tiểu Bích diễn quỷ hồn của Mặt tiểu thư, khiến mọi người cảm thấy áp lực tâm lý, từ đó tìm ra hung thủ thật. Tôi từng nghĩ bỏ cuộc, nhưng khi mọi người đi ra ngoài, tôi nhìn thấy bóng lưng của Dân tiểu thư và ông chủ đồng. Tôi nghĩ họ rất giống hai hạt bồ đào trong tay tôi, có thể đổi cho nhau. Nhưng âm thanh làm sao đổi?
Trời cao nói. Tiếng súng ở đâu ra vậy? Là tiếng sấm. Một lần nổ sấm, dân tiểu thư tưởng là tiếng súng, nhưng mà làm tôi tỉnh ra. Âm thanh có thể đổi. Hát bè. Tôi nói thế này sợ hai vị không đồng ý, cũng không chấp nhận được, cho nên bố trí kết cục này. Lấy chân tướng ra. Thanh tra trưởng Cao Minh, mời ông tới vốn chỉ là mong ông không phá được án. Xin lỗi, khiến ông thất vọng rồi. Tại sao? Tại sao muốn giết Liên Nghi? Ai cũng biết mặt Liên Nghi tới chỗ tôi. Kim công tử tới tìm tôi. 3 ngày không gặp mặt Liên Nghi thì gánh hát của ông đóng cửa đi. Kim công tử, anh biết Phó Quang Lục không? Anh ta cũng... Thanh Tử Sửu này là vũ đài của tôi. Còn có ai nữa chứ? Nhìn mà làm đi. Nói như vậy, Lục Phó Quan cũng từng tìm anh. Ngày bái lễ, đưa người lên núi cho tôi. Lục Phó Quan, anh biết Kim công tử? Không biết, cũng không muốn biết. Tôi chỉ biết ngày bái lễ đó không thấy người thì sẽ không có nữa. Xin hỏi là không có cái gì? Cái gì cũng không có. Gì mà nói là không có gì? Chỉ lớn tiếng như vậy, sao mà không biết chứ? Tôi cũng không hiểu. Cho tới khi người thứ ba tìm tôi hỏi mặt Liên Nghi, hình như cho tôi đáp án. Còn có ai? Hồ Đại Hiệp. Cha tôi. Mặt Liên Nghi là ai? Thanh Tử Sửu này là ai? Ông là nói Lục Phó Quan và Kim công tử họ chỉ là cái rắm, phải cam tâm tình nguyện. Ý trong lời của ông, cháu trai Thư Thành của tôi mới là con cờ của chúng ta. Ông chủ Đồng, chỉ cần ông và Liên Nghi hiểu dùng tình cảm lay động người khác, dùng lý lẽ để người ta hiểu, trai tài gái sắc, có gì mà không thành chứ? Tôi hỏi thẳng một câu, nếu đại soái cũng thích Liên Nghi, dễ làm. Để Thư Thành đích thân đưa đi, nhân gian tự có chân tình. Đại soái, người đã dọn giường xong rồi, giống như một củ hành xanh mọng nước. Cái bánh lớn là anh, có thể thoải mái cuộn. Anh nói xem, có cảm động không? Sắp xếp cho tỉnh trưởng có nhiều không? Đồng lão đệ, đến lúc đó ông thế nào cũng là một huyện trưởng. Chơi đi. Tôi chỉ nghĩ hát kịch cho tốt. Vậy anh phải nghe tôi nhiều hơn rồi. Tôi có 26 đồ tử đồ tôn ở khắp nửa Trung Quốc, canh nhà bảo vệ cửa cho bao nhiêu đại quan. Không nghe cũng được. Anh hát kiểu gì? Kiều Kiều, Hồ bá phụ không cho anh nói với em cũng có nguyên nhân. Lão mấy bảo anh đi theo đuổi mặt Liên Nghi, nói với anh đi mô phỏng chữ của cô ấy. Còn nói với anh, nếu như anh không làm theo, ông ấy sẽ lấy thương nhằm vào anh. Đừng nói nữa.
Kiều Kiều, Kiều Kiều. Còn có ai từng tìm anh? Hỏi nữa là tới hội bọ cạp đó. Nước sâu quá, dìm chết tôi và ông cũng không có chút bong bóng nào. Nước sâu quá, nhưng cũng phải có mức độ. Tôi muốn ném thạch đầu, thử xem. Lão Mãn, tôi và ông đều là con kiến. Tra mấy con kiến nhỏ như chúng ta cũng thôi đi. Ông còn tra tiếp, chúng tôi cũng bị ông giẫm chết đó. Mấy cái bước chân như nhau, một con kiến nhỏ như tôi chịu sao nổi. Cho nên ông giết Mạc Liên Nghi là vì bảo vệ ông, bảo vệ dân Tư Nguyệt, bảo vệ gánh hát của ông. Bây giờ tôi đánh ông chết, thay Liên Nghi báo thù. Ngại quá, tôi phải làm nốt việc. Tôi có thể nói một câu không? Trong này có ẩn tình. Hung thủ đã tìm ra, chờ cảnh sát tới rồi nói. Thế giới này tôi còn có thể tin ai? Ông chủ động sẽ không mua thông trên dưới mà trốn. Liên Nghi chẳng phải chết uổng sao? Nổ súng vào một mình tôi, một mạng đổi một mạng. Tha cho Tư Nguyệt. Được. Vậy ông hỏi Liên Nghi, xem cô ấy có tha không? Sao anh cứng đầu vậy? Đáng không? Hoài Tư, anh mau nói chân tướng ra đi. Bây giờ anh có nói gì sẽ có người tin sao? Liên Nghi trên trời linh thiêng đang nghe. Chúng tôi làm như vậy không phải vì giết cô ấy, là vì cứu cô ấy. Cứu cô ấy? Các người tại sao lại cứu cô ấy? Hoài Tư, anh mau nói đi. Là vì cậu. Tôi? A Thủy. Sao ông biết tôi là A Thủy? Cái này cậu còn nhớ không? Liên Nghi, đây là anh làm cho em. Thủy. Một. Thì ra chúng ta định sẵn sẽ ở bên nhau. Em chờ anh 3 năm. Nếu nhanh không về, em sẽ tiếp tục chờ. Một đời một kiếp chờ anh. Quả táo này anh cầm lấy. Bình an quay về. Liên Nghi nói chuyện của hai người đã là chuyện không thể. Liên nghĩ tới để Liên Nghi giả chết, đầu xuôi đuôi lọt. Sau đó tôi sẽ cho Liên Nghi một khoản phí sinh hoạt. Từ đó cô ấy che giấu thân phận, chờ cậu quay về. Nhưng mà anh đã giết cô ấy thật. Súng đó là Liên Nghi đưa cho tôi. Súng thật đạn giả. Kế hoạch vốn dĩ của chúng tôi dùng đạn bắn trúng vào máu sau lưng Liên Nghi. Cô ấy giả chết. Tối đó Tiểu Ngũ gọi cô ấy không thể không đi. Nhưng vì hoàn thành kế hoạch, Liên Nghi lại cố tình đi trở lại trong tầm bắn, đưa lưng lại cho tôi. Liên Nghi kỹ năng nín thở rất giỏi, có thể nhịn được hơn 5 phút, cũng có thể khiến mạch yếu đi. Lừa cảnh sát không có vấn đề. Trong thời loạn lạc này,
Ngày nào cũng có người chết. Nếu là quốc sắc thiên hương, đương nhiên có người thèm muốn. Nhưng là một thi thể, còn có người để ý sao? Nếu như là đạn giả, Mặt tiểu thư tại sao lại chết? Tôi không biết. Tôi thực sự không biết. Tại sao lại thành đạn thật? Cũng có thể là Liên Nghi đã tự đổi. Cô ấy không muốn sống nữa. Cô ấy không còn cách nào ở lại trần gian. Ý của anh là Mặt Liên Nghi mất nhiều công sức như vậy chính là vì muốn phối hợp màn kịch của các người, sau đó tự sát. Tôi thấy không cần dài dòng nữa, trực tiếp gọi cảnh sát. Sau đó chúng tôi để mọi người đi đi. Vụ án đã kết thúc rồi. Thanh tra trưởng, sáng sớm mai tôi và Tư Nguyệt sẽ tới đồn cảnh sát tìm đội trưởng La, nói rõ đầu đuôi, mặc cho xử trí. Cho dù kết cục thế nào, kịch của chúng tôi cũng nên hạ màn rồi. Ở tầng 2 tôi đuổi được Lâm Tiểu Bích. Sau này có việc thì nói, không cần nói tiền nữa. Anh em tốt. Thanh tra trưởng, tôi muốn hỏi ông một chuyện. Lúc đó chỉ là tìm tôi để hiểu vụ án, sao lại nhìn ra tôi với Liên Nghi? Một chữ tình viết trên mặt của cậu đó. Tôi nghe nói năm đó Hoàng phu nhân xông vào phòng cục trưởng Hoàng là có người báo tin cho bà ấy. Cục trưởng Hoàng, ông muốn làm gì? Cô em tiên nữ, phải nghe lời tôi. Sau này ở đây không ai dám bắt nạt cô đâu. Hoàng phu nhân sao? Có chuyện rồi, có chuyện rồi. Mẹ ruột của cục trưởng tới, đánh nhau với cục trưởng, không kéo ra được. Hay là bà qua xem đi. Là cậu làm hả? Tôi tin cậu như vậy. Với cậu tốt hơn cả con chó của tôi. Nhưng cậu cắn tôi. Cục trưởng, tôi nghe thấy ông hét bên trong mẹ ruột mẹ ruột. Tôi tưởng là bà dì của ông tới. Được rồi, xong đánh nhau, bỏ lớp da của anh ra. Cho nên tôi mới gọi phu nhân tới. Tôi cho rằng chuyện mẹ chồng nàng dâu này vẫn có thể ra đằng sau lấy gạt tàn lại đây. Cục trưởng yên tâm, lần sau tôi tuyệt đối sẽ không. Tôi nhất định sẽ để đó. Cậu cho tôi đập 2 cái. Khốn kiếp. Vậy cũng không dám ngờ. Tôi cảm thấy trên đời này sao lại có một miếng ngọc bội xinh như vậy, đẹp như vậy, thuần khiết như vậy. Thực sự không muốn quẩy dở. Cho dù là bị nứt cũng đau lòng. Nhưng bây giờ quẩy đã dở rồi. Hơn nữa dở đầy đất. Tôi suy nghĩ đơn giản. Tôi chỉ nghĩ cho dù là dùng cách nào, nhất định phải đem người làm dở ngọc tìm ra. Anh ta phải đền. Cảm ơn thanh tra trưởng. Tôi đi đây.
Thực ra tôi biết tại sao anh lại thả họ đi. Ông chủ Đồng, Dân Tư Nguyệt và Mặt tiểu thư làm nên kế hoạch giả chết. Nếu như đạn không phải là ba người họ đổi, vậy thì là người thứ tư. Mà người này không biết kế hoạch giả chết, cho nên sẽ không tương kế tự kế đổi đạn giết người. Nếu như không phải vì giết người, tại sao lại đổi đạn? Chỉ có một khả năng. Hắn hy vọng Mặt tiểu thư dùng đạn thật bảo vệ mình, mà người này nhất định cực kỳ quan tâm Mặt tiểu thư. Đừng nói nữa. Đạn là tôi đổi. Ông chủ Bào lần đó, nếu như không phải có tôi ở đó, cô ấy đã có chuyện rồi. Tôi sợ cô ấy sau này tới chỗ ông chủ Đồng lại xảy ra chuyện. Tôi muốn cô ấy vào lúc quan trọng bảo vệ tốt cho chính mình. Thì ra tôi mới là hung thủ, cậu không phải là hung thủ. Thế loạn mới là hung thủ thật sự. Còn có cả sự tự ti của tôi, vô năng, yếu đuối. A Thủy, anh tưởng em ngốc sao? Em giả vờ không nhận ra anh là sợ có người hại anh. Đêm nay là màn kịch hoàn mỹ nhất trong đời em. Chờ hạ màn, phồn qua rỡ bỏ, chúng ta cùng nhau chạy thật xa. Liên Nghi, anh về rồi. Thanh trà trưởng, Mặt Liên Nghi là cùng một tên người làm. Hội bọ cạp là một đống cỏ khô. Cẩn thận, đừng thiêu chết mình. Học được chưa? Học được chưa? Đó là chuyên nghiệp. Thư Thành à, hai người học ma đó, học cái thầy ma đó.
Thầy mà đi bộ thì cậu phải xoắn người vào. Đại khái là như vậy. Mặc dù anh ta không làm tới mức vặn vẹo, nhưng ít nhất làm tới mức ghê tởm. Chưa từng thấy ma. Chưa từng thấy ma thì chưa từng nhìn thấy ruồi nhặn à. Anh phải là con nhộng mới có thể khiến anh ta ghê tởm được. Tiểu Ngũ, Kiều Kiều, lúc nhảy hai tay phải giơ thẳng chân giống. Đúng vậy, đại khái chính là như vậy. Ngọc Nhi, cô phụ trách cái gì? Miệng dẹo mắt lác cũng là cách ma thể hiện. Nhưng mà biểu hiện của cô có vẻ giống tắc mạch não. Tư Nguyệt phụ trách trợn mắt trắng, luôn bị phân tâm. Vậy sao cùng với lúc cô sống không khác gì vậy? Phải, khi còn sống cô ở trên sân khấu, tôi bên dưới xem kịch, cô luôn phiền như vậy đó. Gì vậy? Đi xuống. Ông chủ Bào, sao tôi để ông nói cuối cùng? Ông nhớ, ông bị súng loạn bắn chết. Nhìn thấy ông rung động, nhưng mà tốc độ rung quá nhỏ. Không phải là rung, mà là đói đến rung. Có thể ăn cơm xong đã, rồi chúng ta chơi tiếp không? Đúng đó. Các vị, nghe tôi nói vài câu cuối cùng. 18 án mạng của hội bọ cạp chúng ta là một vụ án lớn. Từ tận lòng muốn nói một câu. Muốn gì? Họ đâu rồi? Tan làm rồi. Sao không chờ tôi? Có mấy người vậy? Được rồi, nếu mọi người có suy nghĩ này, như vậy đi, diễn đã rồi ăn. Đúng rồi. Nhộng. Mở miệng ra. Đúng rồi. Nào, mọi người mở miệng ra. Cắn tôi đi.